Hello, xin anh em. Chào mừng anh em đến với gà FC Mobile và tất nhiên rồi, mình là Gà đây. Hôm nay thì mình sẽ đến với video thứ hai trong series về FC Mobile từ con số 0. Và hôm trước thì mình cũng đã hướng dẫn anh em cách có thể tải được FC Mobile tại Việt Nam khi mà Việt Nam đã bị chặn. Và tại video này thì mình sẽ hướng dẫn anh em cách các cài đặt cơ bản của FC Mobile để anh em có thể trải nghiệm game này được một cách tốt nhất, cũng như là làm sao chúng ta có thể chơi game này một cách hoàn hảo nhất. Và trước khi bắt đầu video này, anh em ủng hộ Gà bằng cách chỉ cho Gà một like, một đăng ký kênh. Và anh em nào có nhu cầu nạp Star Pass để có thể build được đội hình ngon, bổ, rẻ thì có thể liên hệ Gà để được hỗ trợ nạp nhé. Ok, và chúng ta cùng bắt đầu thôi. Ok, và đầu tiên để có thể cài đặt được game FC Mobile, anh em sẽ vào cái phần hình răng cưa, cái góc mình đang chỉ mũi tên ở trên đây. Trong đây thì chúng ta sẽ có rất nhiều menu để em có thể tham khảo và mình sẽ giới thiệu lần lượt qua từng menu để anh em có thể nắm được. Đầu tiên là cái phần link account, một trong những cái phần quan trọng nhất. Cái phần này thì anh em cần phải liên kết để có thể lưu được tiến trình của game, cũng như là khi chúng ta xóa game hoặc chúng ta đổi máy mới, chúng ta có thể đăng nhập trên thiết bị khác. Trong phần này thì đối với thiết bị Android chúng ta sẽ có cái phần là Facebook và cái phần là Play Game. Thì nếu như anh em muốn chơi trên cả Android và iOS, tức là anh em muốn chơi trên hai máy, chúng ta nên liên kết sang Facebook, tại vì Facebook có thể đăng nhập được trên iOS, còn trên iOS không có cái phần Play Game này, do đó thì anh em nên liên kết sang Facebook. Tiếp theo phần thứ hai là cái phần UID, cái phần này chỉ là nhận dạng cái ạc của anh em thôi, do đó cái phần này không quá quan trọng. Và ngoài ra chúng ta còn thêm rất nhiều những cái cài đặt khác liên quan đến gameplay. Cái phần này là một trong những cái phần quan trọng nhất nên là mình sẽ xin phép hướng dẫn ở phần sau và mình sẽ giới thiệu qua những cái menu khác trước. Tiếp theo chúng ta sẽ đến với cái phần graphic, cái phần này chính là cái phần đồ họa của game. Cái phần này thì mỗi máy sẽ có những cái cài đặt khác nhau, tại vì là tùy thuộc vào cấu hình của máy chúng ta có thể bật được là full cái đồ họa hay không, hoặc là chúng ta chỉ bật được một phần thôi. Và mình khuyến khích anh em là anh em cứ bật full lên hết tất cả những cái phần này, anh em bật lên khi mà máy không cho thì thôi, còn nếu như máy cho anh em nên bật lên hết nhá. Như mình thì cái máy của mình hiện nay đang bật lên full ultra, tức là cái đồ họa cao nhất. Ngoài ra thì cái phần resolution anh em nên để 2, cái frame rate anh em cũng để 2, còn những cái phần liên quan đến effect này, crowd hoặc UI effect thì chúng ta có thể để medium hoặc low cũng được. Những phần này không quá quan trọng. Tuy nhiên hai phần quan trọng nhất là cái phần độ phân giải cũng như là cái frame rate này anh em nhé. Tiếp theo nữa chúng ta cùng đến với cái phần audio. Cái phần audio này là cái phần mà cài đặt liên quan đến âm thanh của game. Chúng ta có cái phần là menu SFX, cái phần này sẽ là liên quan đến những cái tác vụ như là chúng ta chọn vào, chúng ta mở patch hoặc là chúng ta đá thì chúng ta sẽ có những cái là SFX này. Còn tiếp theo là cái phần menu music, cái phần này là sẽ là nhạc nền của game. Tại cái phần này thì mình xin phép được tắt đi, tại vì những cái nhạc nền của game sẽ bị dính bản quyền. Ngoài ra chúng ta có thêm những cái phần này nữa, ví dụ như là play call thì sẽ liên quan đến việc là chúng ta sẽ âm thanh gọi cầu thủ, hoặc là chúng ta liên quan đến sân vận động, hoặc là những cái âm thanh khác. Còn ngoài ra nếu như mà anh em muốn tải những cái âm thanh bình luận của bình luận viên, chúng ta có cái phần là commentary tại đây. Anh em muốn dùng tiếng bình luận của bình luận viên nước nào, của nhà đài nào thì có thể tải âm thanh tương ứng, anh em bấm vào cái phần này để tải xuống. Tuy nhiên thì mình không thích dùng cái bình luận ở trong game vì chúng ta sẽ tốn dung lượng khá là nhiều, nên là mình sẽ không dùng cái phần này. Tiếp theo nữa chúng ta có cái phần là commentary, chính là cái phần mà mình đã lấy từ phần bình luận trong phần audio, do đó chúng ta sẽ không có gì nổi bật ở cái phần này. Ngoài ra chúng ta có cái phần language, chính là cái phần là dùng ngôn ngữ. Ngôn ngữ anh em nào mà muốn học những tiếng khác thì em có thể chọn, tuy nhiên thì mình khuyến khích em dùng tiếng Anh, tại vì tiếng Anh là tiếng phổ thông nhất và phổ biến để em có thể chơi game được. Và ngoài ra chúng ta cũng có thể tra cứu dễ dàng những cái hướng dẫn liên quan đến game. Tiếp theo phần unit, phần này chúng ta không có quá nhiều điểm đáng nổi bật. Ngoài ra những cái liên quan đến phần help và feedback, cái phần này không quá quan trọng. Và có một phần mà anh em nên lưu ý, đấy chính là cái phần advanced setting, cái phần account deletion. Cái phần này thì anh em để ý giúp mình là chúng ta sẽ không bấm vào. Cái phần này không phải là dùng để chuyển ạc, mà cái phần này là anh em sẽ thực hiện xóa ạc của anh em luôn. Do đó cái phần này bất kỳ giá nào anh em cũng không được bấm vào cái phần account deletion này, nếu trừ khi anh em thực sự muốn xóa ạc của anh em và anh em không chơi nữa. Và ok, tiếp theo thì mình sẽ quay trở lại với cái phần quan trọng nhất của cái phần setting này, đấy chính là cái phần gameplay, để em có thể nắm được những cái cài đặt làm sao chúng ta có thể chơi game một cách hiệu quả nhất. Anh em sẽ bấm vào phần này. Trong đây thì mình sẽ giới thiệu sơ qua từng menu để em có thể nắm được. Đầu tiên là cái virtual sticker size, cái này thì liên quan đến cái
kích thước cái nút của anh em có thể thấy là đây, khi mà mình tắt đi thì cái nút ở bên tay trái nó sẽ nhỏ nhỏ một chút. Khi mà anh em bật nó lên thì cái nút bên tay trái nó sẽ lớn hơn, tức là cái phần này liên quan đến độ là cái ngón tay của em to hay nhỏ, anh em có thể bật lên hoặc là tắt đi để phù hợp với cái kích thước tay của anh em. Tiếp theo chúng ta cùng đến với cái nút thứ hai là cái nút là Floating Virtual Sticker. Cái phần này thì cũng là cái nút ở bên tay trái. Anh em có thể thấy là khi mình tắt đi thì cái nút này nó sẽ được cố định ở một chỗ, nó sẽ không di chuyển sang phần khác. Tuy nhiên khi mình dùng cái nút này mình bật nó lên thì nút này sẽ có thể di chuyển, thì cái phần này sẽ phụ thuộc vào anh em thôi. Anh em muốn cái nút này cố định hoặc là muốn cái nút này có thể di chuyển, như mình thì cái tay của mình hay di chuyển lung tung nên là mình sẽ bật nó lên. Còn nếu như không, anh em muốn nó cố định một chỗ, anh em có thể là tắt nó đi. Tiếp theo chúng ta cùng đến với cái nút gọi là Button Size. Cái nút này thì tương tự như cái nút là bên kia. Khi mà chúng ta tắt nó đi thì những cái nút ở góc bên tay phải, như em có thấy là những cái nút liên quan đến truyền, liên quan đến skill, liên quan đến shoot nó sẽ bé hơn. Thực sự cái phần này nó cũng chỉ liên quan đến tay của anh em thôi. Khi chúng ta bật nó lên thì cái nút này nó cũng to hơn. Thực sự cái phần này nó không quá quan trọng. Anh em nào tay to thì có thể dùng nút to, anh em nào tay nhỏ sẽ để kích thước là nhỏ hơn. Tiếp theo nữa chúng ta cùng đến một cái phần là Larger Button Spacing, tức là sẽ là khoảng cách giữa các nút. Anh em có thể thấy là khi mình mà bấm vào cái nút này, khoảng cách giữa các nút nó sẽ ở bên tay phải nó sẽ rộng hơn và anh em sẽ tránh được việc là chúng ta bấm nhầm nút. Còn khi chúng ta tắt đi thì các nút này nó sẽ gần nhau hơn. Nói chung cái phần này tùy anh em thôi. Mình thì hay quen cho nó gần nhau để có thể dễ điều khiển. Còn anh em nào mà sợ vướng, anh em nào tay hơi chạy lung tung thì em có thể bật nó lên để có thể là đỡ phải bị nhầm. Tiếp theo chúng ta cùng đến cái phần gọi là Game Control. Game Control thì nó sẽ khá là buồn cười khi mà anh em bật nó lên. Chúng ta sẽ đảo ngược hai phần nhé. Chúng ta có nút shoot, nút truyền ở bên tay trái, còn cái nút di chuyển sẽ ở bên tay phải. Thì cái phần này để thuận tiện nhất thì em có thể tắt nó đi. Như mình chẳng hạn thì hiện nay các nút shoot, nút truyền ở bên tay phải, còn nút di chuyển ở bên tay trái. Tiếp theo thì cái phần Get Rally. Phần Get Rally khi mà mình bật nó lên, anh em có thể thấy là ở bên tay phải chúng ta chỉ có nút là Sprint thôi. Chúng ta không có các nút như là nút truyền, nút shoot hoặc nút chọc khe. Thì cái phần này mình vẫn khuyến khích em là chúng ta tắt nó đi. Tại vì là khi mà chúng ta tắt nó đi ý, chúng ta sẽ có rất nhiều option và anh em hoàn toàn có thể chơi game một cách nó tiện hơn và chúng ta sẽ có nhiều skill hơn. Tiếp theo một phần mà anh em quan tâm rất là nhiều đấy chính là khi mà anh em muốn hết hiệp 1, chúng ta muốn đổi sân chẳng hạn để có thể là nó giống ngoài thực tế hơn thì anh em có thể là dùng cái Change Attack Direction ở cái phần này. Khi mà anh em muốn đổi sân thì anh em có thể bật nó lên. Còn nếu như trường hợp anh em không muốn đổi sân thì anh em sẽ có thể tắt nó đi. Như mình thì trình độ kém thì mình sẽ chỉ đá một chế độ thôi, tức là mình sẽ luôn luôn đá từ trái qua phải thì mình có thể quen được. Còn anh em nào mà muốn nó trải nghiệm thực tế nhất và giống ngoài đời thì em có thể bật nó lên để có thể là đổi sân khi mà chúng ta kết thúc hiệp nhé. Ngoài ra chúng ta có thêm cái phần là Display Virtual Feedback. Cái phần này thì mình thấy không quá quan trọng, anh em có thể tắt nó đi. Tiếp theo nữa chúng ta đến với cái phần gọi là phần radar. Phần này cũng là một phần mà mình thấy cũng khá là hay. Khi mà mình bật cái phần radar này lên thì anh em có thể thấy là chúng ta sẽ nhìn được cái bản đồ ở giữa để chúng ta có thể nhìn được các chấm liên quan đến cầu thủ của đội mình và cầu thủ của đội bạn. Còn nếu mà khi anh em tắt nó đi, anh em có thể thấy là chúng ta sẽ không thể thấy được camera. Cái phần này thì mình nghĩ là anh em nên bật nó lên, tại vì khi bật lên ấy chúng ta sẽ có thể quan sát được các cầu thủ cũng như là có thể tìm được hướng tấn công phù hợp nhất. Ngoài ra chúng ta còn thêm một vài cái menu khác như là Power Shot Zoom, thì cái phần này thì chúng ta sẽ không cần giới thiệu nhiều, anh em có thể để như mình là tắt nó đi. Tiếp theo là cái phần Advanced Passing, cái phần này mình khuyên anh em bạn cũng nên bật lên. Tiếp theo là Tap Double Tap Gesture Pass, cái phần này anh em tắt nó đi nhá. Ngoài ra những cái cài đặt khác liên quan đến Fast Power Upgrade này, anh em có thể bật nó lên. Cái phần Auto Play cũng là một cái phần khá là quan trọng, anh em cũng nên bật nó lên. Ngoài ra nữa chúng ta có thêm những cái menu liên quan đến là Auto Pass and Shot. Phần này thì anh em có thể bật nó lên nhé. Tại vì cái phần này khi mà chúng ta không điều khiển ấy, thì cầu thủ cũng sẽ có thể tự di chuyển và có thể chuyền bóng được. Ngoài ra liên quan đến cái việc là hỗ trợ tạt bóng đánh đầu thì em cũng có thể bật cái phần là Crossing Assistant. Cái phần này mình khuyên em là nên cài đặt theo mình. Tiếp theo là Play Auto Switch. Cái phần này anh em cũng có thể cài đặt để có thể là đổi tự động, để có thể là tự động đổi cầu thủ nhé. Ngoài ra cái phần là Auto Switch Mode và cái phần Contact này thì em có thể để theo cài đặt của mình. Tại vì những cái phần này thì mình thấy là cũng khá là phổ biến và chúng ta sẽ tiện lợi hơn trong quá trình sử dụng. Ok, và trên đây là một vài hướng dẫn về các cài đặt để em có thể chơi cái game FC Mobile một cách thuận tiện nhất.
Và sau video này thì mình sẽ ra thêm các video khác về hướng dẫn training ra nháp cầu thủ, ngoài ra hướng dẫn cách chơi cũng như là mua bán cầu thủ trong cái series là FC Mobile từ con số 0. Do đó thì anh em đừng quên để cho gà một like, một đăng ký nhá. Cảm ơn em. See you soon. Yeah.